tôi sẽ xin chúng ta, tại vì chúng ta học tới mức độ này, chúng ta biết là cái thực hành đó nó cần như thế nào, thì xin chúng ta chọn trong chúng ta là mỗi người phải có tên của một người. Thì chúng ta có thể cho biết ha, chút xíu là chúng ta ghi tên đó để chúng ta chia sẻ những điều này. Điều thứ nhì đó là chúng ta sẽ có nguyên cái break vào hè. Sau hè đó thì tôi tin rằng cái cách tốt nhất để cho 4 cái bài sau á là chúng ta làm một cái weekend là tối thứ Sáu và nguyên ngày thứ Bảy ở một nơi cho nó tập trung đẹp, phải không? Thì tôi xin chúng ta xem thử trong August 11 và 12, xin block cái ngày đó, và xin có người nếu cảm động thì giúp tôi để mình chuẩn bị chỗ. Xin hỏi. Chúng ta thấy cái áp dụng tốt ngày sau đó đó là 1 trong 7 ngày. Bây giờ ai sẽ là người tham dự cái lớp đó? Tôi không có giới hạn 12 người. Tôi nghĩ chúng ta cứ lên đi. Nhưng ai lên đó thì phải giống như là hứa là đọc trước 4 chương đó. Chúng ta không lên đó là đọc được. Chúng ta từ đây hè chúng ta đọc từ từ. Và nếu chúng ta đọc xong đó thì chúng ta cùng lên. Chúng ta có rõ không? Chúng ta có câu hỏi nào về này không? Dạ thì cái đó thì có thể ghi danh sau. Sợ lên trên kia hả? Chúng ta hy vọng có một cái chỗ đẹp. Kính thầy Chúa là cha thương của chúng con. Chúa ơi, chúng con đang sống ở trong một thế giới mà sự bận rộn kéo chúng con ra xa khỏi Ngài. Thế gian kéo chúng con ra xa khỏi Ngài, mà thế lực tối tăm cũng kéo chúng con ra xa khỏi Ngài. Và khi ma quỷ làm được điều đó thì nó đã thành công rồi. Cho nên xin Chúa cho chúng con cẩn trọng về điều này. Tại thật ra cuộc đời của chúng con nếu không có gần Ngài thì chúng con sẽ mất rất là nhiều, hụt hẫng rất là nhiều. Cho nên xin Cha giúp cho chúng con có thể hiểu được tấm lòng của Ngài. Và Chúa ơi, xin Chúa cho chúng con có thể giúp nhau một cách rất là cụ thể để chúng con có một nếp sống, có một cái kỷ luật mà rồi từ từ bất cứ chuyện gì chúng con làm trong đời sống này cũng là nhận tình yêu thương của Chúa và bày tỏ sự kính yêu Chúa. Ở trong đời sống gia đình của chúng con, ở trong công việc làm của chúng con, trong sự nghỉ ngơi của chúng con, trong sự xét mình của chúng con, thì xin Cha Ngài ban ơn cho chúng con trong điều này. Vì vậy con xin dâng cho Chúa khoảng 2 tiếng đồng hồ chúng con có với nhau tại đây. Và xin Chúa cho chúng con đừng phân tâm mà có thể học hỏi chung với nhau những điều mà đem lại rõ rẽ rất là lớn cho cuộc đời của chúng con và sự việc Chúa của chúng con. Chúng con cảm ơn Chúa và cầu nguyện trong danh Chúa Jesus Christ. Amen. Và chúng ta được rồi. Tôi xin chúng ta hoan nghênh giáo sư thỉnh giảng hôm nay là anh Hoàng. Trước khi Hoàng trình bày. The topic I'm going to speak about today is practice Sabbath delight. And the verse that I really like from this chapter, and from Mark 2:27, it said that Sabbath was made to meet the needs of people, and not people to meet the requirements of the Sabbath. So the idea is that, you know, Sabbath wasn't made so that way we have to follow the Sabbath, but that, you know what, the reason God made the Sabbath was for us, okay, for us to enjoy, for us to use it. So Mục sư Linh nói là cái này 2 tiếng, chắc cái này cũng phải tới 3 tiếng luôn, nhưng mà tối nay tôi muốn nghỉ nên chắc cái chừng 10 phút là nó xong rồi. Okay, let's see. So
I have about 5 slides, 6 slides. So, instead of going through the book, I kind of summarize it. And so the first thing is, what is the Sabbath? Okay, so the idea is that the Sabbath is a 24-hour period, and that where you stopped all work. Okay, no paid or unpaid work. It's all work that you're supposed to stop. Because why? The idea is that you stop all work is because you'll never finish with your work. And actually the other idea is that God is in charge of everything. So you don't have to worry about finishing all of your work and that you got to get everything done. Okay, it's kind of a hard thing to think about, but that giống như vợ của Hoàng Thư nói, ủa sao không làm mà sao phải nghỉ vậy, lúc nào cũng nghỉ hết vậy, có chuyện làm mà. It's true, lúc nào cũng có chuyện làm hết trơn hết đó. Okay, but this is what the Sabbath is like, is that you have to stop working. Okay, and then the other part is that you gotta rest. Okay, and what does that mean? It means that you do things that help to restore and replenish. It makes you feel better when you rest. Okay, you can't be resting when it makes you more tired. And then the other thing is that it delights, it makes you happy. Okay, and you have to do things that make you happy during the Sabbath. So you stop working. Okay, you do things that doesn't make you feel tired. Okay, the other thing is that you gotta be happy. Okay, do things that are happy. And then the last thing is, the word is contemplate. So that way you are thinking and that you are allowing time. So that way God can speak to you. Okay, any thoughts about this? The stop working is really hard for me. The resting is good. But so what is your idea, when we talk about, stop working? Mình có thể dừng làm được không? Dừng công việc được không? Này là chuyện nhà thờ luôn á, chứ không phải là chỉ chuyện đi làm không thôi. Nhưng mà có một ngày không làm chuyện nhà thờ nữa. Đi làm chuyện nhà. Chuyện nhà cũng không được. Nếu mà theo cái này cũng không làm chuyện nhà luôn. Đi chơi ai làm? Đúng rồi. Cái đó là cái khó đúng không? Ok, tại vì cái này là chuyện nhà cũng không làm, chuyện vườn cũng, nếu mà chuyện vườn mà mình thích thì mình làm, chứ không phải là cái này nó nói tới là những cái chore giống như móc nhà, quét nhà cũng không được làm. Để về nói với bà. Đúng rồi. Đúng không? Bữa nay là ngày sa bát luôn đó. Tại vì theo người Jewish thì là họ cũng không nấu ăn ngày đó luôn. Mình phải nghỉ hết luôn. Mình đi ăn tiệm rồi mình nói người khác làm. Cũng được, cái đó thì cũng được. Nhưng mà em nhớ trong sách nói là để mà ngày đó mình nghỉ, có nghĩa là mấy chuyện đó mình làm mấy bữa trước. Đúng rồi, đó, cái chuyện đó là không phải là mình không có làm, những chuyện đó thì phải làm, nhưng mà mình phải, cái đó mình phải nói theo phía sau một phần nữa, đó là làm sao mà mình có thể làm được cái ngày sa bát, đúng không? Tự nhiên nó đâu phải là nó có đâu, because it's kind of unnatural, right? So that's what the Sabbath is about. But why do you have the Sabbath? Okay? Why do we have the Sabbath? So, first of all, one of the things about the Sabbath is that it's a reflection of the rhythm, that God has in life and in creation. It's giống như ở trong Ecclesiastes, nó nói there's a time, for everything. Chứ không phải là lúc nào cũng làm hết. Xong rồi, God, after the 6 days, he rested on the 7 days also. Có ở trong cái season, there's a season to life. There is, in nature, if you look, there is always some sort of a rhythm. Chứ không phải là lúc nào cũng làm. There's fall, there's spring, there is winter,
There's a rhythm to all of this. Okay? It's not just continuously working. So God made it so that way we don't have to do this. The other thing mà Hoàng thấy á, mà it's kind of interesting, mà I didn't think of it before, was that Sabbath is a way for us to look forward to what the end is like when we are reunited with God. What is that like? Is that we have that time and that opportunity to rest, to enjoy. You know, when we are in heaven, when we are rejoined with Jesus, that's what it's like. And the Sabbath allows us to see what that is like. Okay, so it's a moment in time for us to look and see what heaven could be like. And then the last thing is it reflects God's presence and love for us. Nó hơi nhỏ ha. So how does it do that? Well, it helps us to grow. It's a form of spiritual discipline. It's not just for us to know and for us to kind of think about, but actually it's a way for us to grow spiritually here. And the reason is that it slows us down. Okay? Otherwise, we're always going and working. And so the Sabbath slows us down so we can connect. Otherwise, we are just constantly on the go. This is the other one that is really interesting. Là hồi xưa á, khi á, dân Israel á, mà nó đi qua Ai Cập á, nó bị làm slaves á, thì nó làm mấy ngày? 7 ngày. Nó làm bao nhiêu... nó làm bao nhiêu tháng? 12 tháng. Lúc nào cũng làm hết trơn hết á. Okay? The idea is that when God redeemed the Israelites from Egypt, He gave them rest from slavery, from the Pharaoh, from what was going on, what was making, them to do at that time. And in the same way, God gives us an opportunity to rest here. God has redeemed us from this world. And so God is saying, you don't have to worry because you don't have to follow what is going on and that you can rest. Okay? So God redeemed the people of Israelite from being enslaved and working constantly. And He's done the same for us. He's redeemed us so that way we don't have to be working constantly either. Okay? And the part is that, so that way, again, why is that so that way, it's hard to think about this, but so that way we can play. That's the hard part to think about the Sabbath is, so you can play. Đó là lý do mà tôi mời anh Hoàng chia sẻ bài này á. Hả? Là anh chơi nhiều hơn tôi cho nên tại vì hồi kia có một vài người Hoàng nhớ nữa đó là hồi mà còn nhỏ đó là ba má đó không bao giờ chơi với lại con Điếc đó, không bao giờ chơi với Hoàng hết trơn hết á. Thì có dạy có vui nhưng không có chơi. Thì cái đó là cái thường thôi à. Và Hoàng thấy Hoàng nhớ là hồi mà lớn lên, that's one thing I'm going to do differently. I want to play with my kids. Okay? I want to enjoy. I want to have fun. Yeah. Chứ không phải là lúc nào mình cũng cần suy nghĩ mình phải làm cái chuyện này, lúc nào mình cũng phải lo lắng, lúc nào mình cũng phải suy nghĩ là tuần ngày mai, ngày mốt nó sẽ ra sao. Khi mà mình chơi được á, thì á, cái đầu óc của mình á, you don't have to think about those things anymore. Right? So it's not that you rest, không phải là mình nghỉ, nhưng mà mình phải chơi nữa. Tại vì trong một cái phần đó là it said that God enjoyed His creation. He when He finished creating everything, He enjoys. He made it so that way it's different. And in the same way,
we have to learn how to play and not just stop working and not just rest, but play. Có ai biết chơi ở đây không? Làm gì khi mình lớn rồi bây giờ mình chơi làm sao? Chơi gì? Chơi gì? Chị em Chơi game. Ok, mình chơi game cũng được đúng không? Chơi game gì vậy? con Clash Royale. Ok, Clash Royale, chơi game ở trong computer hay là ở trong là cái phone. Chơi gì nè? Dance. Đúng rồi. Dẫn con đi park. Hát karaoke. Hát karaoke. Đúng rồi. It's hard work. It's hard work. It's hard work to play. Tại vì nếu mà mình không quen á, khó chơi lắm. Huh? It's you gotta work to play, okay? Or you gotta play to work. But the idea is that không những là mình không làm, nhưng mà mình phải enjoy the time. You know, we have to find not only rest, mình nghỉ, mình không có mệt nhọc, nhưng mà you have to delight and you have to enjoy the time to count it as Sabbath. And then the last thing is that, you know, when you have time and you're resting, the idea is then God can communicate with you better. And that people can communicate with you better. When you're working and when you're doing things all the time, you don't have that opportunity. Hỏi mình đi shopping có phải là chơi không? That's a good question. Mấy người nghĩ sao? Đi shopping có chơi không? Thì cũng nói vui thì là cũng có thể. Có thể được, có thể thôi. Tại vì you know, is it, you know, I think một cái phần đó là mình có thể suy nghĩ là nó có productive hay là không. Nhưng mà the main thing is, do you enjoy it? Do you find delight in it? Nên cho mỗi người nó sẽ khác nhau. Tại vì có khi đi shopping is disruptive chứ không phải là nó constructive. Chơi game thì destructive. It can be, chơi quá thì nó cũng vậy. Right? Okay. Bây giờ, so do you understand why we have to do the Sabbath? Okay? It's a reflection of God. It's a way for us to trust in God. You know, it's what God has done to allow us to rest. And even outside of the book said, you know, resting is good for the body. You know, it's nếu mà you guys worry about Alzheimer, sleep is a very good thing because it's when you are sleeping, it's when the body is cleaning out, you know, all of the plaques that are building up in your brain. So not sleeping is actually a risk for having Alzheimer. Okay? So that's why resting, sleeping is important. You know, that's why nói sao ngủ nhiều quá vậy? I'm like, I don't want to get Alzheimer. Okay? Nói sao bác là ngủ được cái chịu rồi. Dạ, cũng được, anh ngủ cũng được. Rest. Đi cái này cái kia nhiều khi mình lo quá. Đừng. You know, you have to enjoy it. You have to find delight in it. Nếu mà nó đi mà nó không có delight, you know, that's one part of the Sabbath you're not doing. Có phải đó là lý do mấy người ngủ sáng chủ nhật không? Cái đó là sự ban phước của một sư linh cho những người ở trong hội thánh mà cho họ đi ngủ được. Tại vì thì buổi tối đó họ không ngủ được, nhưng mà nghe giọng của một sư linh là họ có thể bình an mà ngủ. Và nếu mà tối nay mà các anh chị mà bắt đầu ngủ, that's good. You know, I appreciate it. Thank you. I'm glad I can do something for you tonight. Why don't we do the Sabbath? You know, if it's all good for us. Okay. Why is it that, you know, people practice Sabbath even though, you know, you see the Jewish people, this is one of the things they look forward to. Okay? This is one of the things that they enjoy doing. It's not something that they are forced to do. Okay? It's something that they look forward to. So why don't we do it? That's the question
is, you know, if God tells us that we should do it, you know, and we obey the Bible, but how come it's not something that we emphasize or we do at all when it's good for us? So some of the reason is we have a distorted view of who we are. Is who we are is what we do. It's like, you know, that what you are is not because you are a son of God, that you are a person that God's love, but what you are is what program have you done? You know, what have you accomplished? What did you do today? Okay? And you know, cái đó là cái chuyện thường. It's like you, when people come to you, they don't ask like, you know, one of the most common question is, what do you do? Not necessarily like, oh, you know, what are you like? It's what do you do, because what you do, you know, is such a big part of how we think the other person is and how important they are. Okay? But in God's view, that's not as important as who you are. You know, what you do, even for the church, is not as important as who you are to God. Okay? And that's the first thing that it's really important on when we're thinking about the Sabbath is, you know, even stop working, you know, even for the church and even for the job in the church, because, you know, those things don't make us more important to God. It's because of who we are that makes us important to God. We think about why don't we do the Sabbath? It's because it's the Jewish religion. You know, it's something that in the Old Testament, but actually the New Testament does it too. Okay? It's something that is the law, but it's not. Again, that's not the only reason. It's not because we are being legalistic and we're just following rules, but it's because it's good for us here. And then the last one that's it's kind of important is because one of the author brought it up is because we're afraid of what we find out of who we are. And a lot of it is because we are shamed. Our feeling of shame when we find out who we are is that when we start to stop working, when we're stop doing things, we start to think about what is it that makes us who we are, and we think whether we are good enough, we think whether we are important enough, we think whether other people think of us. And so when we slow down and when we don't use work and our accomplishments as a way to show other people who we are, and we start to think about what is it, you know, and how are we connected to God, that's the problem. That may be some of us why we work so much. What do you guys think? Why don't we keep the Sabbath more? Ngày sa bát? Hả? Sorry. All of the above. Okay, that's a good answer. Any other reasons we don't? Okay. Em nghĩ nếu mà mình giữ cái ngày sau đó như em, cái ngày nào mà em không làm gì hết, em cảm thấy waste time. Tại vì mình thấy mình làm nhiều quá, thành thử ra mình cũng muốn nghĩ mà mình nghĩ là ngày sau mình ngồi đấy mà trong khi một đống đồ mình phải làm. Mình thấy đó là lý do mình không muốn nghĩ. It's very, đúng rồi. Okay, done. It's a waste of time. Okay. Không sao nữa. It's a very good reason. Ở trong Kinh Thánh cũng rất là hãy lợi dụng thì giờ vì các ngày xấu thì cứ bắt nghỉ hoài sao? Đâu có bắt nghỉ hoài đâu, chỉ có một ngày thôi. Chỉ có một ngày thôi chứ không phải là nghỉ hoài. So should we rush to rest? Should we rush to rest? It's like you look forward to it, right? But there's things that maybe you have to do so you can prepare to rest.
người á, thì giống như là nhìn đâu cũng thấy Việt á. Có người á, nhìn đâu cũng thấy Việt hết trơn hết á. Mà có người á, thì nhìn đâu cũng không thấy Việt. Cái đó là trong gia đình của Hoàng nên Thư cười á, là tại vì thấy nhà sạch mà lót mới mà cứ mót hoài vậy. Thì bây giờ mình làm sao mình kiếm cái chỗ sao làm sao? Tại vì nó cứ đi quanh quay lo tự. Đúng rồi. Chứ nhìn đâu cũng thấy Việt thì giống như là Trang nói, có nhiều việc lắm. Hay là mình cũng chắc chắn nó cũng không có việc rồi. Trong sách thì nó nói một cái phần rất là hay, con trai của Cao 52 á, em nói cái việc thôi, em không có nói tiếng Anh ra được ra, nhưng mà nói chung là cái mà em học em thấy rất là hay là cái mà cái overworking á, cái bệnh của cái người mà overworking á, cái bệnh đau của em nha, nhưng mà nó nói rằng là nó release, nó có cái neurochemistry á, của cái brain á, nó release cái hormone. Thành ra nhiều khi á, mình cứ nghĩ là tại vì mình thích làm hay là vì emotion feeling guilty, nhưng mà cái em thấy nó hay đây, nó nói là cái brain của mình release cái hormone, rồi nó khiến là nó là một cái nhu cầu, giống như là mình không làm á thì tự nhiên mình thiếu cái gì đó, mà không phải là tại vì cái feeling, mà tại vì cái physical needs, mà tại vì mình train mình vô làm trong cái này mà cái body nó lại đạt được cái đó, thì em hiểu cái việc đó đúng không? Maybe I think cái bộ phận là giống như có thể là hormone, nhưng mà có thể là những cái habit, với lại có những cái mà mình grow up with, và những cái idea. Anh hiểu. Yeah, it's a possibility, but you know, giống như ở trong gia đình mình từ hồi nhỏ đến lớn mà lúc nào cũng nói là phải làm hết. Lúc nào mà thí dụ như thấy đồ mà không thấy đồ để đó mà không giặt, hay là để đó mà cứ la, thì là you grow up, you feel like you need to do it. Tôi thấy có một cái ngày sa bát là trong kinh thánh dạy đó, nhưng mà hình như đa số chúng ta không ai được huấn luyện để hiểu và biết cách nghỉ ngơi. Đúng với rồi. lại mình lớn lên mình grown up trong cái society how it works, là mình cứ theo như Đúng vậy, rồi. theo cái cycle đó thôi. Đúng rồi. Và đôi lúc á, khi mà mình bị breakdown hay gì, bắt đầu mình mới chịu nghỉ ngơi. Đúng Lúc rồi. đó mình chỉ nghĩ để mà retreat rồi đứng dậy làm tiếp thôi. Đúng rồi. Thành ra mình nghĩ mình không có được huấn luyện để understand how to apply to rest. Đúng rồi. Yeah. Exactly. Cái ngày sau đó mình làm giống như là cá nhân mình, hay là mình làm giống như với vợ con, được không? Sẽ cống hiến cả gia đình luôn. You know if you có ai có biết mà người Jewish mà họ tập ngày sa bát không? Là cái mà Hoàng ghét nhất á, là hồi kia có mấy người làm chung á, mà ngày bắt đầu, tại vì sa bát á, bắt đầu từ chiều thứ sáu, ha. Cái xong rồi á, có chuyện làm gì nó cũng kêu nó phải đi ngày sa bát này, nó phải đi mất, cái nó bỏ lại công việc hết, thế là mình phải làm thôi. Nhưng mà nó look forward nguyên cả gia đình. You know, họ đi tới, họ ăn chung, họ không có bật tivi, coi tivi, nói chuyện, chơi game rồi đủ thứ hết như vậy đó. Nên thường it's actually không phải là một mình, có thể là một mình, nhưng mà thường nó là một chung gia đình, you fellowship, you chơi với nhau. Hồi nãy có ai nữa nè. Thôi. Tôi nghĩ cái mà Hương mắc phải á là giống như nãy anh Hoàng có chia sẻ là mình sợ là nếu mình không làm thì ai sẽ làm đây. Nhưng mà cái này trong cái quyển sách này nhắc là Chúa sẽ in the control. Nếu mình không làm á thì Chúa cũng có chuyện nó cũng sẽ có, chứ không có gì hết, nhưng phải ai làm đây thì những cái đó là cái mentality mà những nói là do identity. Thì nếu vì you so important, nếu mà mình không làm thì sẽ ai làm đây, nhưng mà Chúa sẽ cho người khác làm. Đúng rồi, mình không rửa chén mà vợ làm thôi, không sao. Ngày sa bát của mình. Nếu mình không làm thì ai làm đây, tại vì mình muốn control mà, thì nếu mà mình just let go of that and see what happens, and I think at the end of the day things will fall in place, you know, and it's not like somebody dying or anything, nobody's gonna die. Nó bị la thôi à. Em nghĩ không chỉ mình làm
phải làm nhưng mà mình schedule. Ví dụ như Okay. cái ngày, ví dụ mình nghĩ là bây giờ từ ngày ví dụ như mình nói là tối thứ sáu cho tới tối thứ bảy đi, mình sẽ relax, mình enjoy, mình đi ra ngoài mình chơi, mình ăn uống, mình nói chuyện với con cái gì đó. Thì những cái chuyện mà mình làm, cái nghĩa là non-paid work á, thì thay vì mình phải trả tiền bill mất cái gì đó thì mình hẹn ngày khác mình làm. Nếu cái nghĩ cái này is doable, nếu mà mình muốn bỏ ý kiến của mình, Đúng rồi. thành thử ra mình có thể schedule, mình có thể làm được, mình sẽ không phải là bỏ cái gì đó nhưng mà mình làm cho cái ngày khác. Đúng rồi. Giống như mà cái dân khi hồi mà dân Israel á, mà họ đi ở trong đồng vắng mà họ lấy mana, mà tự nhiên á, Chúa nói á, trong cái ngày trước mà ngày sa bát là phải lấy thêm, phải lấy double lên, rồi làm sao rồi mà sao lại thức ăn nó không hư. Tại vì một phần đó là mình phải tin tưởng, we have to have faith that God is in charge of your life and then God has planned for you. I think that's when I think about the Sabbath. That's actually for me. That's actually one of the most important thing is, do I trust God enough to do the Sabbath? You know, am I willing to give up, you know, what I think I need to do and let God be in charge of my life? Okay? Ông Hoàng nói Hoàng lớn lên ở trong không khí cũng không có thì giờ nghỉ ngơi vui chơi. Yeah. Thì Hoàng bắt đầu từ khi nào Hoàng biết cái này, rồi cái học đó, nó như thế nào, nó trải qua cái quá trình như thế nào để Hoàng hiểu được cái này nhiều hơn? Yeah, sau khi mà có vợ, tại vì vợ làm hết, nhưng mà cái đó mình sẽ mình sẽ nói tiếp đây, ok? Có vợ nó khỏe lắm. Just một phần nó cũng đúng nhưng mà. The next one is the Sabbath how. You know, how do you do the Sabbath here? Okay? Because you know, we think about it, we know that we have to stop working, you know, we have to rest, we have to delight or enjoy, and then we have to contemplate or think. But how do you do it? Well, okay, the first thing, you know, the author said is you got to identify the 24-hour block of time. That's the first thing you have to do, is you have to make that decision that you're going to do it. For the 24 hours, like, can you continue here on the break? Okay, nếu mình bắt đầu 6 tiếng đi xong rồi, nhưng mà you know, it's best, you know, practice là 24-hour continuous. Okay, Tùng bắt đầu người ta nói là it's from what I understand, mà theo Kinh Thánh là 24 tiếng straight, not 24 tiếng chia ra 4 tiếng 6 ngày. Okay. But that's the first thing, is you have to identify. You have to make a decision about when you're going to do it. Okay, cho nên hồi nãy hỏi when decide? Well, you have to pick a time and a date. Okay, that's the first thing. Okay, and it doesn't have to be on a Sunday. Nếu mà mình làm 24 tiếng và thay vì mỗi tuần mình làm ví dụ như 2 tuần làm lần, từ sáng lại một tháng lần. Cái đó Trang phải nói chuyện với lại Chúa quá. Hay là nói chuyện với Tùng, nên là chắc hai người có thể come up with a schedule. But the idea, you know, if you think about it, the idea is how much trust do you put in God that you will be able to accomplish and to do everything in your life. Okay, it's not just about resting, but I think it's a lot about how much faith you have and how God is in charge of your life. Okay? The second thing is to make a list of things that will bring you delight, because it feels like play. Because that's the second part, is it has to be play. It has to bring you delight. It has to bring you joy. Giống như mà nó đi cái trip, but it makes you miserable. You know, maybe it's not taking the Sabbath. Okay? Maybe bring in a trip
you know, to do hiking and it's fun for you, then it is. Okay? But you have to list out what is good for you and what is not for you. This is the part where everybody's been asking, is that you have to prepare the other 6 days for this day. Nó không có tự nhiên mà tự nhiên cái nếu mà you guys không có làm trước mà nó sẽ happen. You know, yeah, if you have to pick a day and then you have to do all your work in the other 6 days. So that way you can rest on the 7th day. And whatever you didn't get done, you're gonna have to trust that God is in charge of it still. Okay? And that's the hard part, I think for me, is to say, you know what? You can let it go. Because you always feel like you're responsible for things and you need to get it done. But it's not you who's in charge of your life, it's God. Right? And do you trust God enough to say that He is going to do this for you? Okay? And then the last thing that the author said to do is, on how to do the Sabbath, is to make a container, which basically mean what will make this Sabbath day different than other days. Okay, what will you do on the Sabbath day that is different from the other day? What will you do or not do? In the Jewish Sabbath, there's a lot of things you can't do. Giống như bật đèn lên cũng không được, bấm cái nút điện cũng không được, đi cái elevator lên bấm nút cũng không được. Because they believe that's work. Okay? But you have to decide in your mind, you know, what is work and what is not work. Okay? If you enjoy cooking, it's not necessarily work. But if you're just cooking so that way you can feed your family, that's work. Right? If you enjoy working in the garden, then it's fun. But if you are doing it, you know, to make sure that it looks good, then it's not fun anymore. It's just work. So that's why it's different for each one of us, you know, to decide what is work and what is not work. And what you enjoy, but it has to be something that you enjoy and that you want to do, rather than it's something that, oh, không có làm việc để trả tiền, hay là, you know, it's not, you know, the work that you usually do. Giống như, ví dụ như móp nhà, okay, giống như là dọn nhà. Is it work when you really enjoy doing it, or tại vì you muốn cái nhà nó sạch? Because if you just want it to make it the house clean, then it's a chore, right? But if you enjoy doing it, if you enjoy folding clothes and giống như khi mà Hoàng thấy vợ mà chùi nhà mà thấy she vui quá, that's she likes it, right? That's not work for her anymore. Okay? So that's in, you know, and that's what, you know, with the, you know, this is the one part where you can decide, you know, what is work and what is not work for you. And you have to decide within those 24 hours, you know, of your Sabbath day, of what you like to do. Okay? I have a question. I can't settle with this kind of thinking. Go ahead. The reason is when you have a job, Mhm. work during the week. Yeah. So you have the 2 days weekend, Yeah. right? So to work, to serve in church, Yeah. those are the time that you consider as the opportunity to serve the Lord. Mm-hmm. And then if you talk about Sabbath, that you don't consider working, not working, and all those things. Mm-hmm. To me, it sounds so heavy Mm-hmm. that when you do God's work, this is probably talk about pastor job, Mm-hmm. not for the daily. Not for the rest of the people, right? Yeah. I mean, the pastor can take a Sabbath day, but, you know, ordinary people in the church, they can't take a Sabbath day.
No, they They anybody have to can work. have Sabbath day. Yeah. But I'm talking about this. It's for the pastor only. Yeah. Because the pastor, who knows what they do? Okay, and Yeah, nobody knows what pastors do. That's why they can take 24 hours to do nothing. But I just know everybody work. They have 2 days, Uh-huh. right? Yeah. So if considered for the pastor, they consider the Sabbath day. Why 24 is supposed to be 48 hours? Tại vì được 2 ngày. Doesn't have to be on the weekend. Okay? Uh-huh. So whatever the people for all of us when we serve in church, Yeah. nobody twisting your arm to make you work. Yeah. You do it because first of all you get the calling Uh-huh. and it's the opportunity that you want to serve. Đúng rồi. So it's not work. Yeah. That's a good question. Chỉ có mục sư mới có ngày sa-bát thôi, còn the rest No, of we have us. 2 days. We have 2 days, but we're working, you know, because we're working, and giống như mà ví dụ you volunteer, right? That's unpaid work. But that's what you want to do. I It's not understand. work. Yeah, that's still work. That's still work. Okay, if you put it that way. Yeah, it's unpaid work. Volunteering is unpaid work. Okay? So I don't know, Shilin. It's like you're the only one that can do this. How do you do it? What do you guys think? You know, I mean, I feel the same way, right? Tại vì 5 ngày kia là mình đi làm rồi, còn chỉ có 2 ngày mà có thể là ở chuyện công việc nhà thờ, đúng không? Giống như là anh Long là giống như mà thí dụ như tập hát một ngày coi như cũng có thể là xong rồi sáng tới thì cũng phải có vậy thôi chứ bây giờ sao nữa. Rồi người khác phải dạy trường Chủ nhật. Bây giờ sao đấy? Nói tóm lại đó là nghĩ như cái cách này đó là mình phải rearrange everything. Hả? Đúng không? Để nó mới fair cho tất cả mọi người. Đúng rồi. Đúng không? Thì trên nguyên tắc đó là phải có người khổ mới có người sướng. Phải không? Phải có người khổ mới có người sướng. Ví dụ chị Dung chỉ phải cần gặp cái chuẩn bị đồ ăn, Đúng rồi. thì mình mới có để mình ăn. Đúng rồi. Và nếu mà chỉ vui sướng chỉ làm chuyện đó là cái đó là sa bát của chị. Đúng rồi. Mà tôi không biết nó phải vậy không. Đúng không? Thấy anh ăn cũng ngon nên chứ cũng không có cái gì sợ. Thì tất cả cái gì cũng phải có sự chuẩn bị, cũng phải có việc làm. Mà tôi chấp nhận là tại vì tôi nói rằng là khi mà Paulo nói rằng là nghỉ ngơi sự khó nhọc của mình, có nghĩa tôi hiểu rằng là thôi bây giờ mình còn sống còn vì Chúa thì chấp nhận khổ đi để cho nó vui, chứ còn không chấp nhận là mình sẽ phàn nàn. Cho nên ví dụ nghỉ là đừng cái nghĩ tới, thấy không? Tại vì khổ mà đâu có sướng gì đâu, thì cứ làm rồi chấp nhận vui vẻ vậy thôi. Nhưng mà Chúa Giêsu nói là you know take my burden upon you because my burden you know is light. And you shall find rest for your soul. Take my burden so you can find rest. Đọc Kinh Thánh thôi. Để nó nói gì đó chứ có cái càng nó đi kế mình nó ưa. I don't know. Mấy sáng nghĩ sao đây? Bây giờ đi có cái càng mình không ưa, tại vì mình muốn là nó rest. Đó thì I'm just presenting what the Bible said. Bây giờ sao đây? Tại vì á mình năm ngày này đi làm, bây giờ mà 2 ngày mình phải you know, nếu mà mình nghỉ không được, chứ đó mấy người cái này hay là chỉ mấy người mà retire rồi có thể làm được, đúng không? Mấy người retire, đúng rồi. Con nó không có cho mình nghỉ. Đúng rồi, con nữa. Cái chuyện này á, là mình làm không được rồi. Chúa nói nhưng mà chắc chắn là cái này là không phải cho người thường rồi đó. Mục sư, mấy người retire, mấy người không có con, rồi có những người nào nữa mà không nên làm cái chuyện này được không? Mấy người làm biếng thì dễ.
Sao đây? Bây giờ cách nào mà mình sẽ có thể figure this one out? Có thể nào á, cái ý nghĩa của Sa-bát Chúa yêu nghĩ đó là cái tinh thần của mình á, không có tập trung vô cái sự khó nhọc làm việc hàng ngày, nhưng mà là một cái sự nghỉ ngơi về cái tinh thần hơn là như không cần làm nữa. Bây giờ mình nghĩ theo kiểu khác thì mình bây giờ Chúa nói chuyện này có thể là mình nghĩ giùm cho Chúa. Chúa, maybe you thought of it like this, chứ không phải là như vậy. Ok, có thể. Sa-bát là con ngày Chủ nhật phải không? Và ngày Chủ nhật là ngày thứ bảy nè. Thì là nếu mà tùy ngày, thí dụ như ở trong Nghĩ là sao có một ngày nghỉ. một ngày nghỉ. Sao nữa đây? Trước tiên là Chúa nói ngày Sa-bát và ngày nghỉ để thờ phượng Chúa. Một phần ở trong đó. Xong rồi sau đó thì mình mới nghỉ ngơi. Thì là cái phần đó là delight yourself in God, you know, mình có thể đó là mình dùng cái thời gian đó để mình get the revelation, the contemplation, you know, một cái phần đó là to build or connect with God or with other people. That was one of the reasons. Sao Vậy là buổi sáng đi nhà thờ đó có tính Sa-bát không? có thể Vậy it's part. như vậy là đã đông buổi rồi. Là còn chỉ còn có 12 tiếng nữa. Cũng được đó. Nếu mà you have to think about, yeah, because you know the part is like you have to think about what can you do during the Sabbath. What do you consider to be the Sabbath? You know, you consider to be tới nhà thờ a Sabbath because you find joy, you find delight in it, you find rest for your soul, you get to connect with people. It is part of the Sabbath. Rồi tập hát cũng là Sa-bát vậy. Maybe, có thể lắm. Yeah, it can be. Nếu mà nó không khổ. Hả? Nhưng mà ngồi mà nghe một cái đó là phải là Sa-bát. Tại vì cái đó khổ. Right now it's Sa-bát. Cái này hả? I don't know. Trang nãy Trang muốn nói gì? Em thấy giống như là truyền thống của người Việt Nam mình á, là mình nhà thờ Chủ nhật, thì mình nghĩ là Chủ nhật là ngày Sa-bát, có nghĩa là mình đi ra nhà thờ, mình thờ phượng Chúa, xong mình về mình ăn uống rồi nghỉ ngơi, cái body của mình relax, enjoy cái family. Đúng rồi. Đó cũng là một cái ngày Sa-bát. Đúng rồi. Nhưng mà nếu mà ví dụ như mình có một phần mình làm việc trong nhà thờ, thì Trang nghĩ cái ngày Chủ nhật đó không phải là ngày Sa-bát của mình. Đúng rồi. Thật sự ra nếu mà được á, thì tối thứ sáu cho tới tối thứ bảy là the perfect day để mình có ngày Sa-bát, mình nghỉ ngơi, restore cái body của mình trước khi ngày Chủ nhật mình làm việc phòng Chúa. Đúng rồi. Thì cái đó là Trang thấy là cái đó is doable nếu mà mình có thể là cái đó là mình phải prepare trước, mà mình chuẩn bị tinh thần ngày đó mình làm gì đó, thì mình có thể arrange đó, thì cái đó Trang nghĩ that is doable. Đúng rồi. I think another point here is that it's so hard for us to find that day because cái traditional, cái culture là trong tuần không làm gì cho Chúa, chỉ đợi cái ngày Chủ nhật phải làm cho Chúa, cho nên cái ngày đó nó so heavy instead of rest your soul. When we can spread it out, like during the week you can practice thinking during the week, you don't have to wait until Sunday. Tại vì trong tuần muốn bận quá, everything dồn hết cho ngày Chủ nhật. Hát của ngày Chủ nhật, cái gì cũng ngày Chủ nhật hết. That's why it makes that day instead of a Sabbath day. Ăn khổ, như anh nói là khổ quá thôi mà. It's true. Tại vì you know we use that day. Không đổi cái đàn nó không đặt cư sinh nhật cá nhân. Okay. Yeah, that's because we count on those days as, you know, free time rather than a rest time. Every day is Sunday. Yeah. Không, nhưng mà mấy người phải có để care cho người thân đó. Thì nếu mà nghĩ là ai That's why you have to arrange. You have to prepare, đúng không? Okay. That's the hard part, is that actually những người mà phải take care, that's one of the most important thing is they need to find rest. That, you know, cái word là respite. Right? Tại vì nếu mà that's all you do, you'll get burned out and you'll be in worse shape. Tôi Anh Thiện. tôi đọc cuốn sách của ông này thì tôi hiểu á, cái Sa-bát này ông muốn mình làm hay là Chúa muốn mình làm, nó giống như những cái thực hành khác mà Chúa muốn mình làm. Còn
tiếp tục nhờ sức Chúa để mình làm cho tới cái lúc mà Chúa muốn mình thôi. Thì tôi nghĩ cái Sa-bát này cũng vậy, mình cũng phải chấp nhận đây là một trong những cái thực hành mà Chúa muốn chúng mình làm. Anh chị em chúng ta làm như thế nào thì những cái con người Chúa. Ví dụ như có một cái tôi vẫn cái nghĩ tôi còn nghĩ với người đó, cái ngày hay nhất là cái ngày tôi vẫn đi làm chẳng hạn, mình cũng bận rộn. Tôi nói thiệt, tôi làm ban đêm thức khuya 2-3 giờ sáng tôi nghĩ tới công việc, cái việc cũng nói là mình làm quá nhiều. Rồi bây giờ đó, ví dụ như có người mới, bây giờ mình dồn lại, mình lấy những cái activities mà mình thường mình làm cái ngày Sa-bát, là trước đó ví dụ như tập hát, ví dụ tập kinh thánh, mình dồn vào những ngày khác. Để anh chị tôi thấy một cái lần mình chưa làm được, mình thấy được không có làm. Là nếu mình dồn vô cái ngày đó, giống như ngày mà mình nghỉ, ví dụ mình đi vacation đi ha, mình có cái tuần đi vacation đó, vô trong hãng mình phải làm cho xong hết những công việc anh chị ạ. Để mình looking forward to đi cái vacation đó. Thì thay vì một năm một lần, một năm 2 lần, thì mỗi tuần mà mình làm được như vậy ấy, nó có một cái sự mong muốn, có một cái sự mà bỏ lòng nữa là mình khi mình tới đó, và cái câu mà họ nói đó, đây là cái tập mình để đi tới có cái sự bình an với Chúa khi mình gặp Chúa. Đây là một cái practice mà mình thực tập trong lúc này để khi tới với Chúa rồi cái rest của mình chuẩn bị. Thì tôi thấy cái đó nó rất là nhiều. Ý là như vậy. Yeah, cái này là giống như you can take a vacation every week. Yeah. Okay. Yeah. Tôi thấy nếu những người trẻ mà có con nhỏ mà đi làm nữa đó, 5 ngày đi làm, ngày cuối tuần thứ 7 là phải chở con đi những đúng rồi, công việc dài nhiều lắm. Đúng rồi. Thì tôi nghĩ thế này, bây giờ giả sử những công việc của nhà thờ đi, mình nghĩ mình làm cho Chúa, mình enjoy cái công việc đó, giống như vacation vậy. Mình tập hát cho Chúa, đứng mình hát cho Chúa, làm sao mình train cái mind mình để làm everything cho Chúa. Thì đó tôi nghĩ đó là Sa-bát. Cái đó cũng là bắt đầu mình suy nghĩ cho Chúa, tại vì ngày thường mình đi làm mình cũng làm cho Chúa luôn mà. Tại Kinh Thánh nói là do everything for God. Thì là cái đó for money. Em không biết sao nó randomly nó hát lên ngày hôm nay á, là mấy anh chị nghĩ sao nếu mà bây giờ đó ngày hôm nay em mới chở con đi ra đường em trên nguyên ngày, vừa về đến nhà bỏ con xuống là ngồi xuống đây luôn, thì em nghĩ mấy anh chị nghĩ là em mệt hay em khỏe? Em khỏe, nhưng mà hồi sáng là em rất là mệt. Lúc em sáng em thức dậy em làm đồ ăn rồi này kia, em hát rồi em đi em rất là mệt. Nhưng mà during the day á, em khi mà em quyết định em đi chơi với con á, là em bỏ hết. Nó chơi gì em chơi đấy. Em chơi với một đứa trẻ vậy đó. Nó chơi cỡ nào em chơi cỡ đó. Chừng nào mà nó nói cái này bây giờ mẹ nghỉ đi, mẹ đừng có chơi, mẹ ngồi đây mình chỉ đồ không đi chơi. Ok. Rồi nó đi đó, mình ngồi đây mình enjoy, mình đọc sách gì đó. Mình relax. Cho nên em cũng ngạc nhiên trên lúc em trên đường em về á, thì lạ thay á là em có cái thời gian em trên đường em lái xe từ xe đi vô về, em nhìn mây, nhìn đồ, em nói con nhìn kìa, beautiful scene. Mà mẹ feel every time mỗi lần mà mẹ đi cái góc này, mẹ nhìn cái đó mẹ feel giống như là Chúa vẽ một cái bức tranh cho mẹ vậy đó. And I feel like that is God with me. And những cái feeling đó em nghĩ it's come from nó relaxing. Em nghĩ mấy ngày xưa không có nữa. Mà khi mà mình let it go, mình let it go, cái đầu óc mình let it go, mình enjoy, mình really playful, really là em cảm thấy em có được một ngày. It doesn't have to be, em nghĩ Sa-bát không có nghĩa là doesn't have to be là mình really relax the whole body. Có thể là em cũng mệt physically tối nay, mà em nghĩ là cái group mệt đó, là tối nay thì chắc ngủ ngon, nhưng mà cái đầu em, cái tinh thần em thấy rất là thoải mái. Mà thì em chỉ share một chút xíu cái experience thôi. Something to hôm nay là có nguyên ngày Sa-bát rồi đó. technically cũng gần đây vậy. Mất 2 tiếng à? Cái phần đó là we may not think about it, but even here in this age, you know, there's a group of people, the Jewish people, they practice this.
họ cũng đi làm, họ cũng có con, họ cũng đi synagogue, họ cũng có những chuyện đó. And they practice the 24 hours. Ha. Tại vì có hãng mà Jewish á, mà they are truly Jewish, they actually stop working for 24 hours on the Sabbath day. Đây có cái hãng mà nó lớn, it's called B&H Photo. Ông có nói trong đó, you can't order even. You know, during the Sabbath day, you can't order. You can look, but you can't order. And nếu mà mình nghĩ như vậy, how do they do it? How do they do other people cũng giống như mình cũng đi làm, you know, and they actually do the Sabbath day. Ở New York có nguyên cả một cái group mà, you know, không có làm gì hết trơn hết. They keep the Sabbath day, no work. Nên có một cái đề nghị cho một cái giải pháp mà mình đang đối diện là mình trở lại ngay từ đầu mà trong này có ghi đúng là 4 cái đặc điểm của ngày Sa-bát, thì trong đó để là dừng lại, nghỉ ngơi, hân hoan và chiêm ngưỡng. Trong này cái điều này nên có một để ý, một điều rất là quý mà nó có ghi vô đây trong phần chiêm ngưỡng thì dịch ra tiếng Việt, cảm ơn chú Lương, người ta ghi rằng là vào ngày Sa-bát chúng tôi cố tình tìm kiếm sự vĩ đại của Ngài trong mọi thứ, từ con người, thức ăn và nghệ thuật cho trẻ sơ sinh, thể thao, sở thích, âm nhạc, vân vân. Nói chung thì ý này nói rằng là cái ngày Sa-bát là cái ngày mà mình chiêm ngưỡng sự vĩ đại của Chúa. Với cái kinh nghiệm của nên thì nên thấy bây giờ mình đang đối diện với chuyện là mình phải đặt mình vô một vị trí là 24 tiếng đồng hồ nó nhiều quá. Tuy nhiên đối với nên, ví dụ như cách đây 3 năm đi, một năm nên chỉ có một lần duy nhất là 5 phút chiêm ngưỡng Chúa thôi. Nhưng mà đầu sau đó cho tới giờ này, ví dụ một tuần nên chỉ có 5 phút chiêm ngưỡng Chúa, thì nên thấy rất là quý. Nhưng mà khi mà mình thực sự đã chiêm ngưỡng Chúa được 5 phút trong một tuần thì mình sẽ bắt đầu cảm thấy mình cần qua 10 phút. Chứ còn 24 tiếng đồng hồ thì nó hơi over cho cái mức độ mà mình đang ở đây. Thành đối với nên, ví dụ như nên có một đề nghị, bây giờ các bạn về các bạn thực sự chiêm ngưỡng Chúa 5 phút cho tôi thôi, rồi tính tiếp. Chứ đừng có nói tới 24 tiếng. Đúng rồi, cũng có thể là một phần đó. Cách làm sao mà chia sẻ trong cái câu này tức là trong cái câu này người ta ghi vào ngày Sa-bát chúng tôi cố tình tìm kiếm sự vĩ đại của Chúa trong mọi thứ. Giống như mà khi mà Uyên cái cách mà Uyên đi về mà tự nhiên Uyên có sự vui vẻ trong đó, mà suy nghĩ trong đó, mà Uyên có thể thấy được cái công việc làm của Chúa trong cái mây. It is true. Yeah. It was like a quick picture. Đúng rồi. Đây nè, giống như anh Thiện nói cái này it's not an option. Cái này là Chúa nói là, you know, it's good. Cái phần giống như là cầu nguyện, worship and all of those things. You know, the Sabbath is one of the spiritual discipline that we have to have. Mình chỉ, you know, in our tradition, cái phần đó là cái tradition của mình, we don't do it. Chứ không phải là cái phần đó là Chúa không có nói mình không làm. We just don't do it as a tradition. And so what does it take? Đúng không? Cái phần là it takes everyone, you know, to be able, everyone has to be able to think, you know, that this is something that we all want to do, is have a Sabbath. Tại vì if everybody can think about it like that, then we all can start to do it. You know, chứ không thôi mình nên ví dụ như có một người mà ví dụ như mình hỏi mà and this is our part is ngày mai chủ nhật này có thể luộc bún được không, đúng không? Thì là tại vì luộc bún là it's actually work, right? So technically you can't do it, and so if you ask for that person and they say, you know, Chủ nhật tôi không có thể luộc bún được tại vì đó là ngày Sa-bát. What do you say? You say, easy, luộc bún tối thứ Bảy đi. Đúng không? Nếu mà ngày Sa-bát Chủ nhật, đúng không? It's tại vì if you truly are thinking about the Sabbath and you want to rest, it doesn't mean that you don't take the responsibility. It means that you prepare for it. Okay?
You know, and that's the whole part. Giống như it's like, tại vì ngày Sa-bát là Chủ nhật nên tôi không có tập hát Chủ nhật. It's not true. It means that you have to prepare, use other days. You know, and có khi mình bận quá, you know, có con and everything. And you have to, if it's important, you have to think, you know, what is the priority that you're going to tell your kids? Okay? Is that, you know, that their soccer game or whatever it is more important, or is what God said is important? Cho tôi hỏi lòng con, mình có hai tư thế được. Mình hỏi như vậy ha, ví dụ ha, cái ngày thứ bảy đó đi, nguyên ban worship, Sabbath hết, nguyên ban. Sau qua cái ngày Chủ nhật, mọi người cảm thấy có Chúa thành show up sáng ngày Chủ nhật, mình lên hát mà nay mới hát, cái con hát rồi cho nên nó có tập lượt đâu. Nhưng mà qua cái lời hát, thấy được tấm lòng thành thật của Chúa thể hiện ra cho những người ngồi đó. Mặc dù là hát nói không phải nói thật cái gì đâu, thì mình thấy cái nào nó please God more, cái nào nó làm cho God vui mừng, cái sự mình đặt luôn cái là kinh khủng lắm, lên hát đúng bè đúng tông đúng này nọ, nhưng mà cái tấm lòng không có xăng ở trong người mình, you have fuel. Đó thì bây giờ mình cứ tưởng tượng cái scenario đó, người ta tới nhà thờ người ta hát ăn nhạc rồi nó hát xong rồi tùm lum tùm lá hết trơn vậy, nhưng mà không có mình thấy được cái sự hiện diện của Chúa trong cái cô cảm thấy cái đó là không biết không tiếng sao tôi không hát tôi không biết nhưng mà no please God, but nó không có please and Long. And Long is the one that shows up on Sunday morning. That's the problem. It doesn't work that way. Because in everything you do, you have to take time to practice. They will make it better. You cannot just say, okay, I'm not going to do it. I just sing from my heart and people can feel it and blah blah blah. It's true. That's just the frame that you put it on. Yeah, It no. doesn't work that way. No. Nếu như mình nghĩ được giống như anh Thiện nói, rồi sang cái ngày Chủ nhật á mà mình lại làm tốt hơn á, thì cái đó nó không theo lên cái là quyết định như vậy. Ví dụ bây giờ mình nói là cái người Do Thái, có cái nghiên cứu nào cho thấy rằng là người Do Thái khi họ giữ ngày Sa-bát thì họ ngon hơn cái người khác không? Tức là họ thành công hơn. Có mà. God, look at Jewish, you know. All of your bankers, mấy người entertainment, Nếu như cái đó if that is the case, nếu mà tại vì nó phải thực tế. Chúa đã biểu, Chúa đã nói mình có nghĩa là nó có lợi cho ta. Thì mình thấy người ta áp dụng mà có lợi thì mình cũng nên bắt chước. Tại vì cái phần đó là có khi mình cầu nguyện mà cũng không thấy thành công, nhưng mà vẫn cầu nguyện chứ bộ. You know, before I want to remind of this again. You know, Sabbath was made for the people. You know, Chúa làm Sabbath, you know, so that way we can rest. Okay, he made it for us, and you know, sometimes, and what we're saying here is, you know, even though He made us and He commanded us, we don't think that we don't have time for it, and we don't think that we should do it, or we don't think that God will allow us the time to do it. Or we think that God has placed all these responsibility on us, and so we can't follow what He told us and He commanded us. Okay, that is what we're saying, is that, you know, we're saying that we can't do what you command us to do because you tell us to do other things.
and it's not true. You know, this is the part where we have to be able to turn our thinking and say, if God has this in mind for us, and if we truly trust God, you know, that He has the best for us, okay? And we may not see it at the moment on why it is, but if we trust in God, then we need to take this step. And như có người nói, it can't be 24 hours, it's too much. Giống như mình đã Chúa nói cầu nguyện không ngừng. Có ai mà cầu nguyện không ngừng chưa? Right? But it's not that because we can't do it doesn't mean we don't start doing it. Right? And so that's the part is, you know, we help each other. It can't be a way to escape responsibilities. You know, giống như là nói, tại vì bữa nay cái sàn bữa nay nó dơ quá, nhưng ngày Sa-bát của tôi nên thôi xin anh khác làm. That's not what the Sabbath is. Right? The Sabbath means like, let me clean it after. You know, today isn't my day, but I'm willing to do it before or after. Or if it's your day to have the Sabbath, I'm willing to do it for you today, but then, you know, other days you do it. Yeah, you know, so that's the thing, is that it's not a way to escape responsibility, but it is a way that for you to have rest from your responsibilities. Okay? And con cái cũng được. How do the Jewish people do it all these mấy chục năm, mấy trăm, without raising their kids? And everybody's rested. No, everybody survived. Right? Yeah, it's because we haven't trained ourselves to do it yet. We haven't thought of it. We haven't prepared ourselves to do it. More than it can't be done. Okay? And if it's truly, nếu mà Chúa nói that you should do it, should you do it? You know? Em nghĩ là mình áp dụng sai cái Sa-bát theo như các bài học. Thì tại vì cái ông nói là 24 hours more than personal Sabbath. Yeah. Nếu mà mình áp dụng theo kiểu người Do Thái, cái ngày Sa-bát là ngày thứ bảy của họ, vừa là cái ngày Sa-bát cho cả cái cộng đồng của họ và cái ngày họ thờ phượng Chúa. Phải không? Thì nếu như vậy thì Hội Thánh Tin Lành truyền thống là mình chọn cái ngày Chủ nhật kể như là cái ngày Sa-bát của mình. Trường mục sư Linh, tại vì trường má mục sư là tại vì ngày Chủ nhật họ làm thì họ có một cái personal Sabbath. Cho nên tôi nghĩ là cái mục đích của cái ngày Sabbath là để mình thờ phượng Chúa, để nghỉ ngơi. Mà hầu như là Hội Thánh khi mà sau Hội Thánh mình á, mình chọn cái ngày Chủ nhật. Tôi nghĩ là nếu mình đã chọn cái ngày Chủ nhật theo như Hội Thánh truyền thống là cái ngày Sabbath của mình rồi, thì tôi nghĩ là ai muốn có thêm một cái ngày personal thì đó, nhưng thứ nhất là mình tất cả đồng ý với nhau giữ cái ngày Sa-bát, cái ngày Chủ nhật, có thể là mình giúp nhau một cách limit những cái activity khác, như với sự thờ phượng Chúa thì mình khuyến khích nhau, rồi ban thờ phượng vẫn chuẩn bị tối thứ bảy, nhưng mà vẫn khác thì nghĩ là mình vẫn có thể giữ được cái ngày Chủ nhật là cái ngày Sa-bát. Đúng rồi. Tôi nghĩ đó là hồi đó là hồi nãy anh nói là Hội Thánh đã giữ 2.000 năm nay Sa-bát, rồi Hội Thánh vẫn lên ngày Chủ nhật là ngày Sa-bát, kể như là của Hội Thánh không phải Do Thái. Thì bây giờ anh nói là người Do Thái họ giữ ngày Sa-bát, nhưng mà tới bây giờ họ vẫn chưa tin Chúa, đa số, thấy không? Thì mình thấy mình cũng phải so sánh hai bên. Thì họ cũng có thể họ thông minh thiệt, nhưng mà những cái thông minh họ nhiều khi nó lại tạo những cái không tốt trên phương diện đó. Cho nên tôi nghĩ là mình nói nó là cả hai, vừa là culture vừa là religion, có nghĩa là người Do Thái họ vừa là cái văn hóa, vừa là cái tôn giáo họ. Nhưng tôi nghĩ là mình có cái phần tôn giáo là cái ngày Chủ nhật. It's a good idea. Nếu mà if everybody, nếu mà we believe that we should keep the Sabbath day holy, that we should take the Sabbath day, then what it means is that on Sunday, you know, after worshiping God, after we don't have any other work things, we use that time to rest, to play. Okay, but
but that's the whole part is that we all have to agree to it. Chứ không thôi mà bữa đó mà đi làm này làm cái kia, and it's not the Sabbath. That's the first part. I think that's the first part for everyone is we all have to agree that we need to keep a Sabbath. Okay? That's the first part is, if every one of us say, Sabbath day is important to us, mình hát, mình cầu nguyện, mình have to keep the Sabbath also. Okay? Because if you don't, it's not in our culture. Tại vì một phần đó là cái culture có nên nó dễ làm. Nhưng mà nếu mà không có culture hay là cái tradition á, it's very hard. And then it needs that, and one of the things that he said is you have to find other people who support it, and then you have to talk about how you do it and what makes it successful, right? Giống như Biên kể. And then, the other part for us is you have to actually take the step to do it. Because the reason is that if you don't practice the Sabbath, your kids won't practice the Sabbath because they won't know. Right? If you because we didn't do it, our kids are not going to do it. Culturally or religiously. Tại vì cái người Jewish, they do it, they keep the, June is right, it's just in the culture, it's not a day of rest, and they still don't do anything, they still find it's a rest day, it's a time together, it's a time for family to enjoy a meal together, whatever you do, you come home on that day. Okay, how do we create a culture like that in our church here? Because we know that actually, the problem that we have at this time is people are burned out. People are overworked. The culture right here in our culture is not people are not working enough. It's the problem is we don't rest enough. 24 hours staying up. Yeah. Right? It's the problem is not only in our church, but in our whole culture here is that the emphasis is work. Elon Musk said, is it 9:25 or what is it? I forgot. Where you're actually supposed to work 12 hours a day and then for 5 days a week or 6 days a week. That's the emphasis. Okay? And we're not asking for you to not work. We're asking you that you have a day where you're resting from work. You still have to work. Okay? So as a family of believers and as a church family, we need to start doing that. And as leaders, one of the things he said is you have to set an example. Right? And it's not just only leaders in the church here, but leaders in your family. That's the problem. Is that you work too much, your kids feel like they have to keep working. Right? They can't rest. Lúc nào cũng phải học hết trơn hết. Nếu mà không học thì phải chơi tennis, nhưng mà chơi tennis để cho phải giỏi lên để được cái này, chứ không phải là chơi để cho enjoyment. Right? So the first day, yes. Tôi đọc qua cái bài dịch của anh Lương đó thì tôi có một cái câu hỏi này nha. Có lẽ Lương nói cái statement nó rõ hơn một chút. Tôi đọc nguyên nha. Có một số điều mà Đức Chúa Trời chỉ có thể ký thác. Ký thác tức là mặc khải cho mình đó, phải không ạ? Có một số điều mà Đức Chúa Trời chỉ có thể ký thác vào linh hồn tôi khi tôi hoàn toàn rút phích tách khỏi công việc và nghỉ ngơi. Thì cái câu này có thể định dịch lại theo như ý của tôi, phát họa lại nha. Có một số điều mà Chúa chỉ có thể ký thác, tức là cảm mặc khải cho tôi đó và linh hồn tôi khi tôi hoàn toàn không có suy nghĩ gì những cái việc khác ngoài cái việc
tập trung vào Chúa và nghỉ ngơi. Thì cái câu hỏi của tôi đó thì đó là những cái điều gì mà Chúa sẽ ký thác cho mình, mặc khải cho mình. Ai có kinh nghiệm gì thì có thể chia sẻ. Thì ngày đó là ngày thánh, đúng không ạ? Khi mình đến đền thánh là cái ngày đó ngày thánh, thì có thể không ít thì nhiều tùy theo lượng đức tin của mỗi người. Thì Chúa sẽ ngày đó Chúa sẽ nói khẽ cho mình, hoặc là tự nhiên Chúa có mấy mặc khải gì đó cho mình. Con là trong tuần con có làm điều đó, hoặc là con sẽ phải làm điều này. Còn về trở về ngày sa bát đó, đối với tôi đó. Dạ, cảm ơn anh Hùng. Cái phần mà anh Hùng nói tới là cái decision là mình giữ ngày đó là ngày sa bát. Nó phải bắt đầu từ cái đó là khi if you make that decision, then everything else will follow. Okay, and you know you have to make that choice of this is the Sabbath day, and if you make that day, you know, this is my Sabbath, then what can't I do on those days, and what can I do? Okay, because otherwise, if you didn't make that decision that this is going to be my Sabbath day, then everything else can take place of that, because there's always something that is more important or as important. Có cái thí dụ này nữa nào, có anh Lộc ngồi đây nè. Anh Lộc kìa, anh Lộc nói đi. Hả? Anh Lộc nãy giờ chưa nghe anh Lộc nói. Chị của anh Lộc là chị Điệp. Hồi đó là sắp sửa tới ngày tôi đám cưới, mà ngày thì bận lắm. Tôi mới nói chị Điệp ơi, sao tiệm vàng của chị ở Chinatown đóng cửa ngày Chủ nhật đó chị Điệp? Các anh chị tưởng tượng coi chị Điệp nói sao không? Em biết là ở trên Chinatown đó, ông bà Điệp á, có tiệm vàng ở Chinatown trên đường Broadway á. Tôi tính đi mua nhẫn cưới, mà chị nói em đi ngày Chủ nhật là chị đóng cửa nhá. Mọi người đều nói sao cái đi ngang qua cái con đường đó, họ mở cửa ngày thứ Bảy, ngày Chủ nhật nha. Chỉ có mỗi tiệm vàng Kim Thọ đóng cửa ngày Chủ nhật thôi. Và chị Điệp nói với tôi nè, mình làm ăn thật thà chất phác, Chúa cho lại gấp 10 lần cái ngày mà mình đóng cửa ngày Chủ nhật đó. Dạ, đúng rồi. Đó là cái lời mà Chick-fil-A cũng vậy. Tôi muốn làm chứng với anh chị, mà tôi nó khắc trong tâm tôi vậy đó. Từ dạ. Đi khi ngày Chủ nhật mà ai có offer tôi cái gì làm ra nhiều tiền hơn nữa tôi cũng không. Maybe nhiều quá thì là mình chọn ngày khác, nhưng mà cái đó chuyện khác nữa. Ok, sau khi này một sư lên hỏi tại sao có khi nào mà tôi làm được. Cái phần đó mà anh think giống như có những người nói it's something I'm growing into. Chứ nói mà tôi giữ ngày sa bát it's hard. Okay, but it's something that I'm growing into, that is important, and that you have to rest. Okay, and then you know there are many benefits. It's not only the spiritual benefit, but the emotional benefits, the physical benefits of rest. And it's God ordained. This is something that God has given to you. Giống như là Chúa cho tình thương, Chúa cho cơ hội để nghỉ ngày sa bát, but you don't take it. God has given you, you know, a rest day, and you said, I don't want it. I want to work. That's what it's like. You know, God has said, hey, you know what? You don't have to do anything. I'll take care of it for you. And you said, I'd rather work than rest. I'd rather not take vacation. I'd rather work because, you know, I enjoy work so much. Okay? So I just want to leave you with this again. Sabbath was made for the people because God knows that you need a day of rest. Okay? And Chilin hỏi, there are many ways you can do it, but each one of us have to start, and then hopefully tới những ngày tới, you know, we can talk more about how you did it. Because you know, everybody's gonna have to start somewhere. And you know, Chilin nói, no, I don't have I'm a workaholic.
You know, so, but you need to be able to rest on it. And you need to be able to trust. I think for me, observing the Sabbath has to do more with my faith than anything else. It's like the willingness to trust that God will take care of my work and all the things that I have to do, rather thinking I have to finish everything. And that's what the Sabbath means to me. Is you have to trust God rather than trusting yourself and your ability to do work. Okay, the leg all yours. Tôi á, thì lớn lên á, là biết phải giữ ngày Chủ nhật, mà giữ á, là sợ phạm tội. Vậy thôi. Sau này khi học được á, thì tôi thấy rằng có những chuyện Kinh Thánh dạy mà tôi không có biết. Tôi giữ ngày Chủ nhật là sợ phạm tội thôi, là sợ một sư rầy, sợ gia đình mình không có gương mẫu. Mà không có cái chữ nghỉ ngơi và không có cái chữ enjoy hay delight. Delight giống như cái gì cũng giống gần với tội vậy đó. Và không hiểu contemplate. Không, cái đó là tình cờ Chúa dạy thôi. Thì tất cả những điều đó nó đem trở lại một cái nhìn rất là khác đối với tôi. Cũng giống như nhiều anh em chúng ta, cũng giống như Hoàng, tôi nghĩ ngày thứ hai ấy, là nó đòi hỏi đức tin rất là lớn, mà không phải là perfect, nhưng lúc nào tôi cũng fight cho nó là Chúa ơi, quá nhiều việc làm mà con phải ngưng để con nói rằng con tin rằng Chúa run the universe, not me. Đấy. Dĩ nhiên tôi cũng phải học, có những chuyện mà không có chuẩn bị trước đó thì không có nghĩ được, mình phải chuẩn bị trước một chút. Thứ nhì đó là nhìn cái nghỉ ngơi đó của tôi, giúp cho tôi nhìn anh em mình đó nó khác. Rồi đó tôi nhìn anh em mà tôi nhìn là mấy người sẽ phụ mình làm việc tiếp thôi, chứ không có thấy những vui buồn của họ. Và rồi á, càng lớn tuổi tôi biết rằng làm bao nhiêu sẽ có lúc phải ngưng công việc của mình, giao trở lại. Mà lúc đó mình ngưng đó, mình có enjoy Chúa không, hay là chỉ enjoy Chúa không, chỉ enjoy công việc thôi. Nên là tôi mong những ý này khích lệ tất cả chúng ta. Một phần đối với tôi là mục sư đó, tôi rất là cảm ơn những người sẵn sàng dành thời giờ nghỉ của họ, nghỉ việc làm bên ngoài đó để phụ giúp của công việc hội thánh. Và dạy nhau điều này đó có thể gây khó khăn chút. Có nghĩa là sẽ có một số người sẽ không còn available nữa, nhưng mà chúng ta xin Chúa cho chúng ta có thể sắp xếp rồi phân công với nhau. Tôi nghĩ thứ hai, nhưng một sư Tony nghĩ thứ tư. Mà tôi học được điều này cho nên tôi nói với anh em là protect his Wednesday. Lý do tôi đi chọn thứ tư là thứ tư ngày của Chúa Sa Nghỉ. Và tôi make a rule, tôi không bao giờ gọi Tony vào thứ tư, tại vì tôi muốn protect that. Okay? Phải nhắc Tuấn, nhắc Uyên đừng gọi Tony thứ tư. Cho nên xin Chúa dùng điều này để khích lệ tất cả chúng ta. Chúng ta đứng lên, chúng ta cũng xoay vòng tròn nữa ha. Tại vì tất cả chúng ta là những người có thể nâng đỡ nhau trong chuyện này.